CU đang đi đâu đấy? Chị đang xuống lấy hàng của TikTok shop. Mà hôm nay còn đeo cả khẩu trang cơ. Em phải đeo vào nhá. Bây giờ dịch bệnh ngoài kia nhiều, trước khi tiếp xúc với ai mình phải đeo khẩu trang vào. Mà cái khẩu trang này có ổn không đây? Ổn mà. Đây là khẩu trang 5D của Cường Thịnh, 3 lớp nhá. Tai đeo thì cực kỳ mềm dẻo và chắc chắn, dễ chịu lắm. Đeo cả ngày chả sao hết. Ui, xịn sò ấy nhỉ? Biết cách dùng chưa? Khẩu trang nhá là lấy ra rồi đeo hai cái quai này vào tai thôi. Hỏi thế mà cũng bảo chưa nữa. Ồ, sử dụng dễ thế thôi à? Chứ sao? Khẩu trang thì là đeo vào tai. Rồi nhớ nhá, là phải đeo làm sao cho nó ôm mặt để đảm bảo vi khuẩn hay là những cái bệnh lây nhiễm qua không khí nó không xâm nhập vào bản thân nhá. À, hóa ra đúng vậy. Bây giờ em mua thì có mắc không hả chị? Không mắc đâu, chỉ hơn 100k cho 500 chiếc khẩu trang. Một thùng bự như này này. Chị 500 đang để chiếc trên luôn nhà ấy. Nhiều đấy á? Đầy Bây giờ đủ em màu muốn sắc. mua rẻ như chị thì mua ở đâu? Em kích vào giỏ hàng bên dưới góc trái. Ui.